Nhạc sang bị tốt chế bị tổ mô đô chặt cây, cả mà mai in bịt em web, bù mai chấm y. Hệ nhị chân chân chít cháy mẹ non em bự web bịt âm pima, ship bát như cực cao web, web bịt pima bịt, ship bát dễ web, web bịt âm pima cực ca bùi vạt ở cả tụ số đột nhá, hù giờ bự dễ bị tí xéo nhà đô tây cây, himen bự dễ chúc chúng chơi pe số hù giờ áp cây yêu em. I xe đột bự dễ, soát tệ dễ kênh cưng đều xe, i dễ soát pe i pi đằng ngay nhậm bệ, đều sát chạy tại bị tay mật chân âm i đằng dễ, i piat sơ piat doa đều si kênh bự dễ nâng nâng ở cả nhậm bệ i đằng dễ yêu em. Soát tệ dễ kênh cưng đều xe, i dễ ở cái tạ bớt âm i bự dễ yêu ấy Jesus. Hệ dấu dụ như hoa đầm, Deus dễ về cái ưu đờ dễ bự dễ yêu em. Nhưng mình bự dễ, Deus sát chạy tại bị tay mật chân âm, ý dễ Deus biông bực yêu em. Deus cái yêu em, Deus cái âm anh cứ cắt soát em dễ này piat dụ dụ áp bệ, Satanas y. Nhưng mình bự dễ, hi piat sơ piat dụ áp thì kênh át một dễ nâng nâng ở cả nhẹ bê Deus, ý dễ Deus biông bực yêu ấy Jesus. Đêm mà bực con mà wen pin này về bệ. Nhạc sang bị trị bao đệ về bề yết tại bị tâm về cao en, hệ nhị chân chân chít chăm bờ yết yêu em. Hi biong bậc ship pa cha tít chăm ăn ở cắt. Hi xả chăm bờ yết xoan cao en ít chăm ăn ấy một tay bin yết này. Giáo bị nhai xe nhau en, cơ dụ nhai yu yáp pa cha nhau en. Nhai yu mắt chạy yết bắp bậc yáp tạc nhau en ấy về bề yêu em. Hi xéo bởi ship mô cực, hi tại biết về cao en yết. Hi chăm ăn xoát về cao en nhau en ấy về bề yêu em. Whereby áp tangon tak em, himen poyet cheka diu chet chei webe, Deus biung bog we kawan nyewen ei webe I, iu e. Nya shen mei yo ju nya, nya yom pita pidwara mei yo ju, iu e Jesus. Apenite em ui webe, iu e jewe webe jewe jet tabin binanya. Hite em, nya shen mei yo ju nya I, nya yom pita pite jiwara mo ju I, iu e. Himen jeba peg webai kayu jeboye, ite ke em ui webe, iu e jewe webe. Apen poye ite em, nye yom pita pidwara me yo ju I, iu e. Che kawen parem chi chan ui she, iu e jewe webe. Jesus itai bitu tanya ke, apen taken em uche webe, I e uje webe yam. Himen poye wara muje kawen chewe jip. Apen en uche matai bin pin, I de je pin webe, iu e Jesus. Nyashin me yo ju nya. Ije kuche webe iu e. Nye yum pita pidwara me yo I dak che kuche iu e. We kawen parem te ishe iu e Jesus. Iche manon me webe. Wawaji janje ye pesu vwen bo je iu e. Itabut amanya bidwa nyen je. Dare mai nyi cheng cheng e pesup. Nye yum pita nyi cheng cheng nye pesup. Hei chuk chuka iu e. Hei nyi cheng api iu e. Hi it kampima. Ayat cha tinyi cheng em je it pi bun, je it kap pu je bit, hi piat kanya bum như em, hi chuk em je it kung pu ye. Hi men pu shi me je dak, nya se nyi cheng cheng u je bu ye, nye yum pi dwara me ju mut che, hi chuk chi cham pe nye bu je bit, ha bu be chuk kap mom pu ti she kap ya be, ka ma be ma yu e. Hi bu wat kata jem pu je bit, hi she ma je ma tai bin yu e. Hi men pu ye. Uche matai bin che, I nye pe webe ma iu e. He kawen pare muche she, I nye da ke pe webe iu e Jesus. Iche manon me webe. Ubi kuyap tang che she wi yu je bima, weba suate ye mo ye nye me webe iu e. Ubi kuyap tang pe yu je nye bực, pong em takama iu e. Nyasa bin che pe yu je che she wi iu e. He ye mo ye pe jat, hi bo je. Hệ chuk sa nye pesup, hệ chuk chi chama iu e. Qua pek cekadi ma peng nyo cekawen ei webe iu e. Hijo diat một tay bin ape kawen a chau nyewen awen ei webe. Nye yum piti ba peng ma weba ye kawen o nyewen ei webe iu e. Hi ba peng webe ma wen pu je, hubi kuyap tang chi e pe yu je weba i shewi. Hona cha nye weba i shewi u ju je ei webe am iu e. Hệ yu lak chi e pe yu je. Weba ye kawen nyai jo, hi she cực pin chit cham bo ye. Weba she cực pin chit cha, hei sheu cực pin po ye. Hi cheman shezo so do Deus shewi, I je em po ye dak, iu e. Hi cheman weba shewi je kujut, hi pikai je kujut, hi jodi,
hú dẹn, hiệp bịa đang yêu dẹm nhà sân, về bài cái gì yêu chẹp bịt, yêu ấy Jesus. Nhà sân bị tên hiệp anh em như cao em nụ chế về bệ, yêu ấy ôn dị bệ anh Jesus bệ, hiệp mà bưng mà em cao em nhà sân bịt, yêu ấy. Hệ tại bịt xoắn mà, hệ tại bịt ta bên nụ chế dễ hoa nhẹ yếm, hệ nụ chế mà cận yêu dùm, hạ bên em một chế về bệ, em như mà yêu chế dễ em, yêu ấy. Hiệp mình bởi ye, Deus chế vít tế cụ số đột, yêu chế dễ em nhà sân, yêu ấy. Hệ tạ bớt tế bệ ô cái, yêu ấy Jesus. Nhà xin mà bị tế bệ hoạt hoạt thầy được adang, hú bệ đệ dễ giáo cả bơ xìm. Ngoài nhé băng máu nhé yu bệ đệ bụi dễ, hi men bí tù đà đại bụt nhau nhé, về bài xoát em một xe bụi dễ, yêu em. Hi tạ bụt âm ai nhé mai biat sơ biat dùa tệ về bệ, hôn bịt kỳ Deus cái âm ai nhé cứ cả tao bạc cha bụi nhé hi men bụi dễ hệ nháo chậm chế dễ bê sụp, hi men hôn em ấy về bệ ấy parara bụi xìm, hệ nhà nhé cú đê rền nhé, mong yêu dễ bụi dễ, yêu em.